gì? Who City guys gì? Rồi bây giờ Miss Hằng sẽ đọc kết quả của cuộc thi vòng số 2 như sau. Miss Hằng đọc những bạn nào mà chưa được điểm cao thì chúng mình hãy ngồi về phía đằng sau để ủng hộ các bạn nhé. Được không? Tí nữa chuẩn bị vào cứu trợ rồi. Sẵn sàng không? Có không? Rồi, thì Miss Hằng đọc này. Bạn đầu tiên là Trương Minh Lôi. Mai Hiển Long, Khuất Phương Anh Yên, Lê Hoàng Dương Sóc, Đào Ngân Khang Subin, Nguyễn Văn Hoa ỉ, Đặng Đức Trí, Phạm Ngọc Trường, Nguyễn Anh Thư, và những người còn lại ở trên sân của chúng ta là tiếp tục thi đấu. Okay, everyone. So now, will you move So now, I need. So, who's sitting here are the winners for the 2 rounds, okay? I need you to stand up and move here. Sit here, please. 2 lines here. Okay, sit here, please. Take turns, sit down, please. Okay. So everyone, hello. You want to be back in the games? You want to back in the games? Yeah. Okay. You want to back in the games? Okay, everyone stand up. Follow me. Come here. Alright, guys, let's come back. Come here. Come here. Guys, back to the board, back to the board. Come to Miss Hang. Come here. Line up. Line up, line up, line up. One line here and one line here. I need 2 lines. Team 1. Team 1. And team 2. Team 2. Come here. Alright, good job. Good. Howdy. Okay, guys, so this round is for our players that didn't pass the first round, but don't worry, you still have a chance to shine. So, what's going to happen is, teacher is going to show you a flashcard. Okay? Now,